cuối cùng nó đâu bấm nút quay đâu, nó nói như một con điên luôn nè. Và mình sẽ vô chơi luôn nha. Let's go. Sẽ mở lên các bạn. Mở cái nha. Thích mở. Hồi nãy á, nó đổi bịch với tôi. Hồi nãy á, tôi lấy bịch này, xong cái cuối cùng hốt vô nó bắt của tôi, xong nó đổi bịch. Nó thích bịch màu cam lắm nha. Ai nhẹ hay bắt của tôi thổi cái là xong liền. Đầu của nó thổi 10 lần mới xong á. Danh giá, không có danh giá chứ. Danh giá hả? Tôi lấy hết. Các bạn chưa nó nhiều chưa? Tại mình đi tiểu đi nha các bạn. Các bạn Nãy giờ nó quay hay luôn. Nãy giờ mình Trái cây trúng luôn thì quý viên được quên nhà rồi. Nó luôn chút giận đại những cây có quay được. Ê, lúc nào mình chơi các động lực mình cũng thấy cái khuôn mình ép xuống á, xong cái mở lên thành vậy, xong cái tôi lấy ra không được luôn rồi. Chim bể đầu luôn rồi. Chim lần này rút bên chị lấy cái muỗng đút vô. Mà sẽ bể qua bên để chính giữa này để bể Thầy cũng biết. Làm như này gì ba? Đó làm vậy không rồi gì ba? Ấy mấy cái cát gì ba? Rồi bao nhiêu tặng nè? Nếu nó tặng thì họ tặng giùm mình cơ. Hiểu rồi. Ê, rớt rồi. Nó méo qua bên luôn rồi các bạn ơi. Không cảm cái bóc người ta luôn. Để nó nát. Cái khuôn hơi bị nhỏ mà bỏ cát vô thì lại thấy bị nhiều. Phải bỏ nhiều vô. Rồi tới sẽ bỏ nhiều vô thì nó sẽ bị rớt. Các bạn, cơ mà chưa hết nhiều quá các bạn ơi. Các bạn mình có câu nói được. Nếu các bạn thích kênh này hãy like cho tụi mình nhé. Và hãy like cho mình Bảo. Mình đang lấy rồi. Bấm con hết đi. Bấm con hết là cái gì? Mình sẽ đóng hết cái này các bạn. Mình cũng sẽ đóng hết luôn cái này. Và xong cái mình sẽ giới thiệu slime mình đã mua về nha. Mà tụi mình cũng tự chế vài loại slime nhé. Let's go. Tụi mình đang làm này, let's go làm gì? Cục hả? Mình phải ấn mạnh cái này xuống mới được. Ấn mạnh nha. Không nghĩ sao vậy? Ấn mạnh nè. Rồi, Các bạn ấn mạnh lấy búa đập luôn các bạn ơi. nè, của mình thành được con gấu rồi nè, mà sao không thấy cái mắt gì ta? Các bạn, coi của mình nha, coi qua đẹp nhất. Để tôi lấy nó ra. Mà mình không có cầm được, nhưng mà thế cái thẻ này thôi để qua đây. Các bạn của mình nè các bạn, mình có mắt nè các bạn. Còn của mình thì để Huy giúp bạn. Để Huy làm phụ luôn các bạn ơi. Trời đất ơi, rồi con gấu của tôi. À, mình biết cách rồi, mình khi ghép lên cái mặt của nó. Xong cái mình bỏ vô đây.
các bạn ơi, làm lót đạ. Cái cá khi mà bỏ xuống thì nó giống như nước, như sữa năm mây vậy các bạn. Ôi các bạn nói nghe nè các bạn, mình mà thả xuống giống sữa năm mây vậy á, nhưng mà bị tách rời vậy từ hồi. Biết cái làm các động lực thì rất là dễ không? Mình biết cách nhưng mà không đủ nguyên liệu. Mình sẽ lấy Các bạn, mình đã được 2 món rồi các bạn ơi. nỏ hay á. Ui, hỏi lập. Nó sẽ lấy hình Mình cái sẽ là hang 4 món luôn. thủy. Con cái này làm chưa vậy? Con gì đấy? Món nào con thấy không? Chưa rồi. Con gấu chúc con làm cho. Không có làm con này đâu có làm gấu. Đôi chút bà chưa làm á. Chút yếu mà cho mọi người nhé. Không. Ai biểu qua cái làm chung làm gì? Đó là cái này. Đi ra, xích ra tao nè. Ở chưa có con khỉ. Con khỉ rồi. Con cá chưa có con khỉ. Khối nào của mình thua của mấy bạn nữa. Bạn có ba cát phụ nữa. Làm gì vậy? Con khỉ rồi. Làm. Gì kìa? Con rắn hai chưa làm. Con gì? Con rắn. Nó cắn. Con. Tôi nãy dưới rồi. Đó làm đất nuôi con cá rồi kìa. Con cá đâu? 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 Con rắc. Cái này nó chịu xuống. Rắn nó mất tiêu rồi. Ủa chị cố gắng. Con có cổ xíu. Để con làm bể hình coi. Nó bị trộm ra nè. Đi ngủ thì con Chưa. ngồi đẹp lắm. Sắp hết rồi. Của tôi sắp hết rồi mới đúng. Gom lại chỗ thôi. Dạ. Mình sẽ gom lại một chỗ bằng cái tay. Mình ê đừng được rồi để chim là thế là con gái. Còn nếu mình còn hiếm con nào không ta? Để các chim còn hiếm con nào? Còn con rắn nữa không? Con rắn đây nè. Ủa con rắn gì bể một đầu rồi? Con rắn thôi. Biết chưa đủ không? Đầu cào đâu mà. Rắn nữa. Ủa con này là rồi. Con này.
Ba hả con gì? Con gấu. Bố hít cát rồi, bố hít con gấu. Con gấu. Bây giờ mình cái thành quả của mình nha các bạn. Còn đây thành quả của mình đầy đủ rồi. Nếu các bạn thích những hình này, các bạn nhớ like, share, đăng ký cho mình nha. Bye bye. Mình sẽ bỏ vô bọc nha. Giờ cái bàn thành một đống chiến trường. Giờ chúng ta sẽ làm slime. Mình bỏ vô này còn chơi nữa. Dạ.